Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Cẩm Tâm Tượng Ngọc tại sao hầu tước đuổi hết thê thiếp và thề không bao giờ nhận họ vào nhưng lại yêu thập nhất nương sâu sắc. Ánh trăng đang thay đổi và mặt trời vừa ló dạng. Bộ phim truyền hình ăn khách đêm khuya, Ngọc Tâm đã mở trang cuối cùng và được trình chiếu trước nền tảng điện ảnh và truyền hình đang bay, giống như sự kiên cường còn sót lại trong trái tim 11 nương. Khi máy ảnh lóe lên và những bông hoa đang nở sau cửa nhà, các nhân vật chính đã đạt đến những đỉnh cao khác nhau trong cuộc đời. Trong vở kịch, Su Linh Nghi do Trung Hán Lương thủ vai và Thập Nương do Đàm Tùng Vận thủ vai, sát cánh cùng nhau vượt qua gió, băng giá, mưa và tuyết. Thập Nhất Nương, người vợ lẽ từng bị gia đình khinh thường, từ một cô bé thêu thùa với kim chỉ trên tay đã trở thành người cầm lái của nhà họ Từ. Trong mắt mọi người, cô đã đạt đến vinh quang cao nhất của đời người phụ nữ. Tuy nhiên, câu chuyện của cô còn nhiều điều hơn thế. Khi âm mưu lên đến đỉnh điểm, Xiên Linh Pavilion bị triều đình kiểm duyệt gắt gao vì bị vu oan cho tội buôn lậu. Để bảo vệ công sức và danh tiếng của mình, Thập Nhất Nương không chút do dự lựa chọn rời xa Từ Lệnh Nghi. Nàng không bao giờ nghĩ rằng mình sẽ rơi vào vòng xoáy lớn hơn, cuối cùng bị ném vào tử hình. Cảnh tượng này khiến người ta nín thở chờ đợi. Trong nhà tù đơn sơ, ánh trăng lạnh lẽo phản chiếu khuôn mặt kiên quyết của cô. Tuy nhiên, niềm tin của Từ Lệnh Nghi dành cho Thập Nhất Nương chưa bao giờ dao động. Anh ta đã sử dụng sức mạnh của sấm sét để tìm ra sự thật. Ngay trước khi 11 nương sắp bị xử tử, anh ta đã lao vào nơi hành quyết với lệnh ân xá của Chúa Thánh Thần và cứu được 11 nương yêu quý của mình. Động thái này không chỉ khiến toàn bộ khán giả của bộ phim cảm động mà còn để lịch sử chứng khiến tình yêu bền chặt giữa họ. 11 nương sống sót sau thảm họa không những được Thánh Hoàng sủng ái mà còn được phong là nhất phẩm tiểu thư. Xiên Linh Pavilion của cô cũng nổi tiếng khắp thế giới vì chất lượng tuyệt vời, thậm chí còn được bán ở nước ngoài. Điều cảm động hơn nữa là cô vẫn không quên ý định ban đầu của mình nuôi dưỡng thêm nhiều cô gái thêu thùa. Ở Xiên Linh Pavilion, cô đã tuyển dụng nhiều người học việc và dạy họ các kỹ năng của mình để họ có thể ổn định cuộc sống và kiếm sống. Trong vở kịch, ngoài những thành tựu rực rỡ trong sự nghiệp, cuộc sống cá nhân của 11 nương cũng rất đẹp như tranh vẽ. Sau khi quen nhau và ở bên Từ Lệnh Nghi trải qua bao thăng trầm, cuối cùng họ cũng đón được thành quả tình yêu của mình, đứa con đầu lòng. Về phần Su Linh Nghi, người xuất hiện trong đêm chung kết, vẻ ngoài không cạo râu càng thể hiện rõ nét quyến rũ trưởng thành của anh. Anh và con gái của Thập Nhất Nương là Nu An Noãn đã trưởng thành, nhưng Từ Lệnh Nghi vốn uy nghiêm thường ngày lại biến thành nô lệ nữ nhi và yêu chiều cô. Đồng thời, Liên Bồ cũng mở ra một thân phận mới trong vở kịch Người Chỉ Huy Phúc Kiến. Anh cầu hôn Đông Thanh một cách trìu mến và Đông Thanh sẵn sàng đồng ý. 11 nương tràn ngập niềm vui sau khi giao Đông Thanh cho Lâm Bá. Mặc dù rất tiếc khi không thể tận mắt chứng kiến lễ cưới của họ, nhưng Thập Nhất Nương biết rằng Đông Thanh đã tìm được tổ ấm hạnh phúc cho riêng mình. Điều cảm động nhất là Thập Nhất Nương cuối cùng cũng nhận được sự công nhận chân thành của Từ phu nhân. Sự hòa giải của cô với Master Chiên và Eneng đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Trong vở kịch, anh yêu đạt kết quả xuất sắc trong kỳ thi cấp tỉnh, còn Ji Won được Su Linh Nghi ân xá. Tất cả những điều này đã mang lại sự trọn vẹn và hạnh phúc cho 11 nương và gia đình cô. Bộ phim đấu tranh gia đình, Z in the Heart, không chỉ thể hiện sự kiên cường, trí tuệ gậy người phụ nữ trong xã hội phong kiến mà còn truyền tải giá trị cao cả của gia đình và tình yêu, sự trưởng thành, thất vọng, vinh quang và tình yêu của Luo Sai Niang đều được thể hiện một cách hoàn hảo trong câu chuyện này. Cuộc đời của cô chắc chắn đã trở thành một kiệt tác huyền thoại đầy cảm hứng. Tuy nhiên, cuối cùng cô đã chọn rời khỏi Từ phủ huy hoàng và vững bước tiến về phía xa không biết, quyết tâm mở ra một thế giới mới của riêng mình.
Đây không chỉ là cuộc đấu tranh cho số phận cá nhân mà còn là sự theo đuổi và kiên trì giá trị bản thân. Đối với số phận của Âu Diên Hành, trong lòng cô luôn có một nỗi tiếc nuối khôn tả. Khi Trinh Doan Hao bị kết tội buôn lậu và bị đưa ra xét xử, anh ta đã bị thẩm vấn và xử tử theo luật pháp và quy định nghiêm ngặt. Để vạch trần tội ác của cha mình, Oh Yan Sinh dù có thành tích xuất sắc nhưng cuối cùng vẫn không thể thoát chết. Chuỗi tổn thất này tàn khốc như cơn gió mùa thu quét sạch lá rụng, khiến tâm hồn Amber tổn thương sâu sắc. Trong vòng xoáy nặng nề của cuộc đời này, số phận của Oh Yan Sinh giống như chiếc lá rơi đung đưa trong mưa gió. Mặt khác, Amber lại có một nỗi ám ảnh không thể thay đổi với số phận bi thảm này. Dù biết hoàn cảnh khó khăn và tương lai vô vọng của Oh Yan Sinh, cô vẫn quyết định theo anh ra ngoài Vạn Lý Trường Thành. Lòng cô như lửa đốt, Âu Diên Hành nhiều lần từ chối nhưng cô vẫn không hề lùi bước. Dưới màn đêm tĩnh lặng, cô lặng lẽ rời khỏi ngôi nhà quen thuộc của mình và dấn thân vào cuộc hành trình dài vượt ra ngoài Vạn Lý Trường Thành. Cô biết đây là con đường đầy ẩn số và khó khăn nhưng cô vẫn chọn tiến về phía trước. Trong sa mạc hoang vắng, cô một mình truy đuổi bóng dáng Oh Yan Sinh, hy vọng tìm thấy anh trong biển người rộng lớn. Trong lòng cô tràn đầy kỳ vọng và hy vọng vào tương lai, cô tin chắc rằng cuối cùng họ sẽ đạt được thành công. Cô gặp anh trong gió và cát bên ngoài Vạn Lý Trường Thành. Dù Oh Yan Sinh vẫn giữ khoảng cách với cô nhưng Amber chưa bao giờ từ bỏ tình yêu và sự đồng hành của mình dành cho anh. Cô dùng sự ngoan cường và bền bỉ của mình để sưởi ấm trái tim lạnh giá của Oh Yan Sinh. Trải qua nhiều năm dài, họ đã hỗ trợ và nương tựa lẫn nhau, cuối cùng cũng tìm được đích đến của nhau là sa mạc bên ngoài Vạn Lý Trường Thành. Câu chuyện của họ đã trở thành truyền thuyết vĩnh cửu ở vùng đất này và chạm đến trái tim của vô số người. Su Linh Nghi, người đứng đầu gia tộc Su, không chỉ là biểu tượng của quyền lực mà còn là nguồn nuôi dưỡng cảm xúc. Ông có 4 người thiếp, cái chết của Lạc Nguyên Nương, con gái hợp pháp của La Gia, đã gây ra những gợn sóng trong lòng ông. Sau đó, anh kết hôn với Lua Sai Niang, một người vợ lẽ của gia đình Lua, làm mẹ kế của cô. Sự xuất hiện của cô đã mang lại sức sống mới cho dinh thự. Trong số rất nhiều thê thiếp này, dì Tần là một tồn tại độc nhất, vốn là người giúp việc bên cạnh Thái hậu. Sự thông minh và tỉ mỉ của cô đã được cô sủng ái. Khi Từ Lệnh Nghi bị thương, Thái hậu đã phái cô đến chăm sóc anh ta. Sau khi hồi phục, dì Tần trở thành vợ lẽ của Su Linh Nghi. Số phận của dì Tần đầy dẫy những khúc mắc, nàng từng mơ ước có một đứa con của riêng mình, nhưng vì sự ổn định của hoàng cung và tương lai của người vợ, Thái hậu đã mời nàng uống canh. Thuốc sắc này không chỉ cướp đi đứa con chưa thành hình của cô mà còn tước đi quyền làm mẹ của cô mãi mãi. Đứa trẻ chết trẻ đã trở thành nỗi đau của cuộc đời cô và là con quỷ bên trong mà cô không thể thoát khỏi. Từ Lệnh Nghi với tư cách là chồng của cô, không thực sự quan tâm đến nỗi đau mất con, dường như thờ ơ với cảm xúc của chính mình. Dì Tần không có người thừa kế, cuối cùng cũng thất bại dù muốn nhận đứa con hoang của Ngũ gia để tăng thêm niềm vui cho cuộc sống. Trong nỗi tuyệt vọng vô tận, dì Tần đã chọn gia nhập Âu gia và trở thành đặc vụ nội bộ của Âu gia. Cô muốn sử dụng sức mạnh của gia đình Ô để tiêu diệt gia đình Su và trả thù cho các con của mình. Tuy nhiên, kế hoạch của cô đã bị 11 nương phát hiện, cuối cùng cô bị đầu độc và chết trong khi buộc tội Thái hậu và tội ác của mình. Đồng thời, dì Huân là hình ảnh của một số phận khác. Cô sinh ra trong một gia đình thương gia và là con gái chính thống của nhà Ôn. Sự xuất hiện của cô đã mang lại hơi thở và sức sống mới cho dinh thự. Dù không có người thừa kế nhưng bà đã giành được sự kính trọng và yêu mến của mọi người trong nhà nhờ sự thông minh và nhân hậu của mình. Mối quan hệ của cô và Su Linh Nghi tuy không thân thiết nhưng rất chân thành. Số phận khác nhau của hai phi tần tạo nên một bức tranh đầy màu sắc trong Jin Xin Siêu Trinh. Trong bức tranh này chúng ta thấy sự tranh giành quyền lực, sự đấu tranh của bản chất con người và sự vướng mắc của cảm xúc.
và đằng sau tất cả những điều này chính là ánh sáng của nhân loại sẽ không bao giờ tắt. Cô là con gái của một gia đình giàu có, được gia đình bảo vệ. Từ nhỏ cô đã được mọi người vây quanh, lớn lên thanh tú như đang ôm nó trong lòng bàn tay. Tuy nhiên, ở độ tuổi thanh xuân, cô đã thể hiện sự khôn ngoan và quyết tâm vượt ra ngoài thế giới. Sở dĩ gia đình cô lên kế hoạch cho cuộc hôn nhân này, một mặt là để ổn định mối quan hệ hợp tác lâu dài với nhà họ Từ, mặt khác là vì sự dũng cảm của chàng trai trẻ Su Linh Nghi. Là biểu tượng của mình, dì Văn cũng rất ngưỡng mộ và yêu mến người anh hùng trẻ tuổi. Từ Lệnh Nghi chói mắt như vậy, giống như một ngọn núi cao sừng sững ở nơi xa, chỉ có thể ngẩng đầu nhìn mà không thể tới gần. Dì Ôn tuy đã vào Từ gia làm vợ lẽ nhưng chưa bao giờ nhận được tình cảm của anh. Mặt khác, dì còn lại, dì Tần, lại có bầu không khí phàm tục như sự hối hả và nhộn nhịp của thành phố, không thể cộng hưởng với trái tim của Su Linh Nghi. Tuy nhiên, số phận của dì Văn lại rẽ sang hướng tốt hơn, và bà mang thai người thừa kế của mình, em trai yêu. Sự ra đời của anh yêu dường như là một món quà của Chúa. Mặc dù thái độ của Su Linh Nghi đối với dì Uân không thay đổi, nhưng gia đình Su rất hy vọng vào yêu brother, là con trưởng của một người vợ lẽ. Anh Vũ có giá trị hơn mẹ nên địa vị của dì Ôn trong nhà họ Từ cũng được ổn định. Sự ổn định và nuôi dưỡng này không đến từ sự chiều chuộng của người chồng mà đến từ sự khao khát và mong đợi vô hạn của người mẹ về tương lai, và gia đình ruột thịt của cô là chỗ dựa không thể bỏ qua. Sự kết hợp của hai bên khiến cuộc sống của dì Văn thoải mái, dễ chịu, và tất cả những điều này bắt đầu thay đổi một cách tinh vi sau cái chết của Nguyên Nương. Quyết định của Nguyên Nương trước khi chết lấy Thập Nhất Nương làm mẹ kế đã phá vỡ hoàn toàn sự yên bình này. Trong thời gian để tang 1 năm, dì treo vào hầu phủ trước 11 nương và đảm nhận mọi công việc trong gia đình. Việc kinh doanh tơ lụa của gia đình Su dường như đã có những thay đổi tinh tế khi dì treo vào nhà. Công việc kinh doanh vốn thuộc về gia đình Ôn đã được dì treo âm thầm chuyển giao cho người thân và bạn bè của gia đình quý tộc. Cho dù Thập Nhất Nương cuối cùng đã trở thành vợ của phu nhân, việc kinh doanh này cũng giống như cánh buồm trôi đi không bao giờ có thể lấy lại được. Do sự việc này gây ra áp lực kinh tế, thu nhập của gia đình Ôn bị thiệt hại, việc hỗ trợ cổ tức cho dì Ôn cũng bị ngừng trực tiếp. Mặc dù số phận dường như rất tàn nhẫn đối với dì Ôn nhưng dì lại không hề tỏ ra oán giận. Từ Lệnh Nghi mặc dù không phải là cực kỳ yêu thích cô, nhưng thỉnh thoảng vẫn đến thăm phòng cô. Tuy nhiên, khi cô có vẻ cuộc quan tâm đến những chuyện tầm thường, bầu không khí phàm tục đó lại khiến Từ Lệnh Nghi nhanh chóng mất đi hứng thú ở lại đây. Mặc dù sâu thẳm trong lòng có chút đau đớn và giằng co nhưng cô vẫn chọn cách kiên nhẫn và bao dung. Sau đó, Su Linh Nghi đề xuất gửi anh yêu đi học tại Học viện Dinh Si ở Lạc Sơn, Tứ Xuân. Quyết định này được ông cho là bước đi sáng suốt vì tương lai của con trai mình. Tuy nhiên, đề xuất này đã bị dì Văn phản đối kịch liệt và tỏ ra khó hiểu. Cô cảm thấy vô cùng bất an và lo lắng rằng hành động này sẽ là một kiểu chối bỏ và bỏ mặc bản thân và anh yêu. Cô thậm chí còn hiểu lầm rằng đây là ý tưởng của người mẹ thứ 11 nhằm mở đường cho một đứa con trai hợp pháp trong tương lai. Nhưng khi biết đây là quyết định của Từ Lệnh Nghi, trong lòng cô lại có nhiều cảm xúc lẫn lộn. Cô muốn hiểu ý tốt của anh, nhưng cô không thể chấp nhận hiện thực và khoảng cách như vậy. Tuy nhiên, dù có đấu tranh và xung đột đến đâu, bà vẫn hiểu rằng điều này cuối cùng cũng vì tương lai của con trai bà. Vì vậy, cô đã chọn cách cầu xin Thập Nhất Nương, giao tiếp và giải thích những lo lắng và bối rối của mình. Tất cả những điều này là để anh yêu quý của cô và tương lai của cô có thể ổn định ở Từ gia. Cô, Treo Lian Phang, con gái lớn của phủ công tước, ẩn giấu trong lòng một trái tim say mê với Su Linh Nghi. Kể từ khi tôi vô tình nghe thấy tiếng đàn piano của Su Linh Nghi trong vườn khi còn nhỏ, tôi đã yêu anh ấy sâu sắc và thề sẽ không cưới anh ấy trừ khi tôi ở đó. Mỗi khi cô nghĩ đến cảnh anh chơi piano trong vườn, trong lòng cô lại hiện lên những gợn sóng vô tận.
Lễ hội Trường Thọ đang đến gần, bức tranh Trường Thọ trong tay Thập Nhất Nương đã trở thành tâm điểm của cả nhà. Bức tranh này được thêu rất tinh xảo và đặc biệt dành cho hoàng đế. 11 nương đã khéo léo huy động nhân lực của mình chỉ để tặng món quà tuyệt vời này vào ngày hội. Tuy nhiên, cô không biết rằng vinh dự này cũng khơi dậy sự ghen tị và trả thù của Treo Lian Phang. Kiều Liên Phương quyết tâm phá hủy bức tranh trường sinh này. Cô biết đây không chỉ là vinh quang của Thập Nhất Nương mà còn là cơ hội để cô thể hiện giá trị của mình với Tử Lệnh Nghi. Vì vậy, cô đã bí mật thay đổi vị trí của bức tranh được cất giấu và lặng lẽ đốt bức tranh trường sinh. Cô biết hành động của mình sẽ gây ra náo động như thế nào, nhưng cô thà chịu trách nhiệm còn hơn để Thập Nhất Nương đạt được ước nguyện. Hành động của Treo Lian Phang xuất phát từ sự bất mãn sâu sắc của cô đối với Hầu Manson. Cô từng được hầu phủ nhận làm vợ lẽ, nhưng hầu phủ chưa bao giờ có thiện cảm thực sự với cô. Tất cả những gì cô cảm thấy trong ngôi biệt thự này là sự thờ ơ và chế giễu. Với tư cách là chính thê, Nguyên Nương cũng đối xử khinh thường với cô, chỉ dùng cô như một công cụ để củng cố địa vị, và điều cô mong mỏi chỉ là một chút ấm áp và quan tâm từ Tử Lệnh Nghi. Khi Nguyên Nương đưa người giúp việc của hồi môn Tong Ba Hưu đến giường của Su Linh Nghi, đó chỉ là một phương tiện để cô củng cố địa vị của mình. Tuy nhiên, Hứa Lệnh Nghi mặc dù say rượu, nhưng hắn vẫn tỉnh táo. Hắn biết đây là Nguyên Nương dự định, nhưng cũng không có giải thích quá nhiều. Nguyên Nương làm mọi cách để đạt được mục đích của mình. Điều này khiến bầu không khí trong hầu phủ càng thêm u ám. Tong Ba Hưu trở thành vợ lẽ dưới sự kiểm soát của Doan Nang, nhưng cô không chiếm được trái tim của Su Linh Nghi. Thay vào đó, anh phải chịu đựng những lời nói gay gắt và ánh mắt lạnh lùng của Nguyên Nương. Cuối cùng, dì Tống không chịu nổi tủi nhục, thờ ơ mà chọn cách tự sát. Sự ra đi của cô khiến Treo Lian Phang nhìn thấy tương lai của chính mình và sự tàn nhẫn của ngôi biệt thự đầy âm mưu và đạo đức giả này. Trong lòng Kiều Liên Phương, tình yêu của cô đã trở thành nỗi ám ảnh không thể đạt được. Sự thờ ơ của hầu phủ, sự phản bội của Nguyên Nương và sự tàn nhẫn của Tử Lệnh Nghi đều trở thành vết sẹo sâu trong lòng cô. Cô không còn chút mong đợi hay hoài niệm nào về thế giới này nữa, chọn cách rời bỏ thế giới đầy rẫy những mưu mô này. Dì Đồng và dì Treo trong Ngọc Tâm, số phận của họ vừa giống nhau lại vừa khác nhau. Tuy nhiên, tất cả họ đều để lại dấu ấn trên thế giới. Trong lâu đài hầu có một người phụ nữ tên là dì Treo. Trong lòng cô luôn có một ước mơ, đó là trở thành vợ kế của hầu gia. Cô tự coi mình là người có địa vị cao quý, có khí chất và sự quyến rũ độc đáo. Cô biết rất rõ Nguyên Nương là phu nhân hiện tại của hầu phủ, nhưng sự tồn tại của cô luôn khiến cô cảm thấy bất an vì trong lòng cô có mục tiêu cao hơn. Khi Doan Nang lâm bệnh và sức khỏe ngày càng sa sút, dì Treo không hề cảm thấy thương cảm hay buồn bã mà thay vào đó, cô coi đây là một cơ hội. Cô bắt đầu giở trò đồi bại với thuốc bổ của Nguyên Nương, hy vọng có thể đẩy nhanh cái chết của Nguyên Nương. Cô lợi dụng sự sủng ái của Thái hậu và trở thành nhân vật quan trọng trong cung. Để chiếm được một vị trí trong lòng hầu tước Tử Lệnh Nghi, cô đã nghĩ ra hàng loạt chiến lược và thủ đoạn. Tuy nhiên, cô quá háo hức chiến thắng đến nỗi bỏ qua bản chất khó lường của ý chúa. Tuy rằng nàng được Thái hậu sủng ái, có rất nhiều cơ hội ở một mình với Tử Lệnh Nghi, nhưng mưu kế và thủ đoạn của nàng không bao giờ có thể lay động được trái tim của Tử Lệnh Nghi. Anh ấy là một người có nguyên tắc và điểm mấu chốt của riêng mình, và sẽ không bị lung lay bởi bất kỳ cách nào. Hành vi của dì Treo đã thu hút sự chú ý của chị gái, Doan Nang là Si Nang. Thập Nhất Nương thông minh và nhanh chóng phát hiện ra âm mưu của dì Treo. Cô không chỉ vạch trần tội ác của dì Treo mà cuối cùng còn khiến cô phải trả giá. Sau khi sự thật được đưa ra ánh sáng, bà Thái cũng cảm thấy mình đã đánh giá sai người nên đã cử dì Treo đến Chuang Chư để thay bà luyện tập. Mặt khác, sâu thẳm trong trái tim Su Linh Nghi, anh luôn tìm kiếm một người có thể hiểu và yêu mình. Sự lạnh lùng và cứng rắn của anh chỉ là lớp vỏ bảo vệ cho anh. Phải đến khi gặp Thập Nhất Nương, anh mới thực sự cảm nhận được sự ấm áp khi được thấu hiểu và yêu thương.
sự tự do và vị tha của thập nhất nương đã thu hút anh sâu sắc, khiến anh dần mất cảnh giác. Đối với thập nhất nương, Từ Lệnh Nghi làm bất cứ điều gì đều không chút do dự, dù bị thời nhất nương đâm nhưng anh vẫn bảo vệ cô, là một người con hiếu thảo. Dù có nghĩa vụ phải tuân theo mệnh lệnh của vợ nhưng anh đã lựa chọn tình yêu giữa tình yêu và lòng hiếu thảo. Tình cảm của anh dành cho thập nhất nương rất chân thành và sâu sắc. Câu chuyện giữa Dì Kiều, Từ Lệnh Nghi và thập nhất nương trong Ngọc Tâm cho thấy sự đấu tranh, quyền lực, tình yêu và bản chất con người trong xã hội cổ đại. Câu chuyện của họ cho chúng ta biết rằng tình yêu đích thực không chỉ đơn giản là sở hữu mà còn là cảm xúc sâu sắc về sự hiểu biết và hỗ trợ lẫn nhau. Su Linh Nghi và Eleven Nang trong ZH đã trình diễn một câu chuyện tình cảm phức tạp và sâu sắc trong sân của một ngôi nhà sâu. Trong cốt truyện gốc, Su Linh Nghi từng có nhiều thê thiếp trong nhà, tuy nhiên, sau một loạt sự kiện, anh quyết định không bao giờ nhận thê thiếp, chỉ để lại người mẹ thứ 11 trong gia đình, và câu chuyện kể lại của tôi sẽ cố gắng miêu tả câu chuyện này từ những góc độ và góc nhìn khác nhau. Su Linh Nghi không phải là người tàn nhẫn, ngôi nhà trong mắt anh thực ra là một xã hội nhỏ phức tạp. Dì Tần vốn không muốn làm vợ lẽ, nhưng vì nhiều lý do khác nhau mà bị buộc phải bước vào vòng tròn này. Cô đã nuôi hy vọng rằng mình có thể nhận được chút ấm áp và tôn trọng trong gia đình này. Tuy nhiên, hiệu quả của bí si tăng đã khiến cô mất đi tư cách làm mẹ, và hy vọng của cô dần biến thành tuyệt vọng. Cô bắt đầu sử dụng những thủ đoạn độc ác để đấu tranh vì lợi ích của mình, nhưng đằng sau tất cả những điều này là sự bất lực và nỗi buồn của cô. Dì ôn lại là một câu chuyện khác. Cô xuất thân từ một gia đình giàu có và hy sinh bản thân làm vợ lẽ, nhưng cô chưa bao giờ nhận được sự quan tâm thực sự nào từ nhà họ Từ. Cuộc hôn nhân của cô dường như đã là một sự thỏa thuận ngay từ đầu. Nỗi oán hận trong lòng cô như một ngọn núi không thể vượt qua. Cô đã cố gắng rất nhiều để tìm được vị trí của mình trong gia đình này nhưng lại nhận ra rằng mình luôn là người ngoài cuộc. Cuối cùng, cô bị sắp xếp đến sống ở một ngôi nhà khác, thậm chí còn bị vu oan là nội gián của gia tộc Ô. Số phận của cô đầy bất lực và đau khổ. Dì Treo đã yêu Su Linh Nghi vì một cuộc gặp gỡ tình cờ. Cô từng tưởng tượng mình có thể có được tình yêu của Từ Lệnh Nghi, nhưng dù cố gắng thế nào cô cũng không thể thực hiện được. Để có được nhiều hơn, cô dùng mọi cách, thậm chí giết người. Cuối cùng, cô đã chọn hành nghề thay người khác và câu chuyện của cô đầy hối hận và tiếc nuối. Còn dì Tông là người vợ lẽ khiêm tốn nhất trong ngôi nhà này. Sự tồn tại của cô dường như chỉ để minh chứng cho sự tàn ác và tàn nhẫn của xã hội này. Tên của cô ấy thậm chí có thể không được mọi người thực sự nhớ đến, và cuộc sống của cô ấy đầy đau khổ và bất lực. Nếu Từ Lệnh Nghi ngay từ đầu có thể đối xử tốt với từng phi tần thì có lẽ tất cả bi kịch này đã không xảy ra. Anh ta nên thấy rằng mặc dù những người vợ lẽ này có thân phận khác nhau, nhưng họ đều có những mong muốn và ước mơ giống nhau. Họ tìm kiếm sự ấm áp và tôn trọng trong gia đình này nhưng thường chỉ nhận được sự thờ ơ và tàn nhẫn. Anh bắt đầu thay đổi thái độ và tìm hiểu cẩn thận những câu chuyện đằng sau mỗi người vợ lẽ. Anh dành cho dì Tần sự ấm áp và quan tâm, để cô tìm lại được hy vọng trong cuộc sống. Anh thực sự quan tâm và tôn trọng dì Văn, khiến cô cảm nhận được giá trị của mình trong gia đình này. Anh ấy đã thể hiện sự bao dung và thấu hiểu với dì Treo và cho cô ấy cơ hội làm lại từ đầu. Về